cho các bạn. Hôm nay mình sẽ lấy slime này, mình sẽ tạo bong bóng cho các bạn xem nha. Mình sẽ tạo bong bóng. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra nha. Bây giờ mình sẽ nhờ một người, mời em của mình, mời em Bin, em Beo Beo. Rồi bây giờ cười sống. Rồi em mời em Bin ngồi đây. Rồi bây giờ mình sẽ nắm nha. Em Bin cầm đi cho chị đi. Em Bin sẽ cầm cho chị nha. Rồi bây giờ đợi chị xíu, giờ chị sẽ chơi. Trước khi tạo bong bóng với em mình sẽ chơi nha. Bây giờ mình sẽ chia. Đây, em đây, giờ mình sẽ chơi thử nha. Rất mềm, slime bữa rất là mềm. Wow, biết slime nó có thể tạo bong bóng được không ha? Lần đầu mình chơi thử đó các bạn. Wow. Rồi bây giờ mình sẽ tạo bong bóng nha. Đã chơi xong rồi. Ồ, có nhiều tiếng các bạn, không biết các bạn có nghe không nha. Rồi bây giờ mời em cầm đầu này, hai đầu nha. Cầm đây. Giờ chị sẽ cầm đầu này và để gây. Ô, bong bóng bị đất rồi. Mình nhờ một cái cây quạt đó các bạn. Mình không thể được. Rồi mời em cầm. Rồi bây giờ mình sẽ kéo ra với quạt nha. Kéo ra. Bây giờ các bạn xem nha. Kéo to ra. Beo beo. Wow, bong bóng rất to. Wow, rất to. Các bạn ơi, rất ghê. Đất luôn. Giờ mình sẽ quay ngược lại cho các bạn nha, để cho nó bong bóng hướng về máy ảnh nha. Rồi bây giờ mình với em Beo sẽ chuyển hướng nha. Đây mình sẽ tạo bong bóng. Mời em Beo cầm. Mình sẽ chỉnh máy quạt. Từ từ. Mình sẽ tắt trước. Rồi mình sẽ chơi nha. Bây giờ mời em Beo cầm. Lúc đầu nhớ giãn ra nha Beo. Từ từ. Rồi bây giờ mình sẽ bật số 3 luôn. Bể luôn rồi. Bây giờ mình sẽ tạo tiếp nha. Wow, bong bóng này rất chơi đã. Rồi bây giờ mời Beo Beo cầm. Bây giờ mình sẽ giãn ra từ từ nha. Giãn ở dưới nhất. Rồi bây giờ mình sẽ dơ lên chắc là xem. Wow, đất luôn. Và sẽ làm lại thêm một lần nữa nha. Bể luôn nha các bạn. Rồi mời Beo Beo cầm. Từ từ nha. Từ từ. Rồi bây giờ dơ lên. Mời bong bóng. Cầm đi Beo Beo. Rồi giãn ra. Wow. Lúc làm có những tiếng bong bóng chơi rất đã luôn. Bây giờ mình sẽ tạo thêm. Mình sẽ tạo nữa nha. Rồi mời Beo Beo cầm. Và để mình làm trước nha các bạn xem nè. Mình kéo nè. Rồi mình sẽ dơ lên cái quạt của mình. Bong bóng rất to. Trời ơi, rất ghê. Dính luôn á. Nó lại bị dính một cái máy ảnh của mình rồi các bạn. Bây giờ mình tạo thêm nhiều bong bóng rồi cho các bạn xem. Là mình sẽ kết thúc video nha. Rồi các bạn đừng quên nhấn like và share cho mình nha. Bữa sau nếu các bạn thích video uống nước thử thách ai uống nước ngọt thì ai uống nước ngọt nhanh nhất, có một lon nước ngọt, mỗi người một loại nước và người đó sẽ coi ai uống nhanh nhất nha. Có thời gian luôn. Rồi bây giờ mời Beo Beo cầm tiếp nha. Rồi bây giờ cái
kéo ra to ra. Rồi bây giờ dơ lên. Các bạn xem nè. Wow. Các bạn ơi, rất đẹp. Ôi các bạn. Có những tiếng bong bóng rất đã. Rồi bây giờ mình sẽ làm tiếp nha. Mời Beo Beo. Rồi mình sẽ kéo ra. Đó, rất là dẻo nha các bạn. Đúng rồi. Các bạn ơi, slime của mình làm rất dẻo, không đất luôn. Mà nãy giờ chơi chắc khô quá các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nó lên tiếp. Sao kỳ vậy? Bây giờ mình sẽ làm lại nha. Lần đầu làm thành công mà lần sau không có làm được cái gì hết đó. Đúng không các bạn? Đúng không? Nếu người nào kêu đúng thì nhớ cho mình một like. Nếu người nào kêu sai thì cho mình bình luận nha. Hoặc là rất to, Bể luôn. bây giờ rất đẹp. Wow. Còn slime nhỏ xíu vậy mà nó tạo